Alo, thân chào anh chị em. Hôm nay tôi ra ngoài đây tôi ca bạn cái chỗ này, chỗ bến tàu của ta đó. Thì tôi sẽ ca, đây không phải là biển, đây là một con sông thôi. Nhưng mà tại vì tôi không có chạy ra biển được, bởi tôi tới đây tôi hát bản tình yêu và thủy thủ. Ok, giờ tôi sẽ bắt đầu. Oh!
nhớ tình nào cho em.